Hello and welcome to another video by Johnny. In this video, we'll continue with Unit 23, and there are 5 students in this class now. I was 41. Sorry, teacher. I Yes, think the what sound is is that? What do you say? The microphone very noisy. Oh, is the microphone very noisy? Okay, how about now? Do you hear me better now? Yeah, better. Okay, it's better. Okay, I should choose this one. Okay, very good. You should tell me when there's a problem, okay? Very good. Okay. Hôm nay chúng ta sẽ làm tiếp những phần còn lại của cái bài số 23 nói về the changing world. Yeah, thế giới thay đổi. Okay, so let's listen once again to audio file 23B and then try to answer these questions again, okay? Các bạn thử nghe lại câu 23B và trả lời lại những cái câu 1.6, 1.7, 1.8 lần nữa nha. Try 1.6, 1.7 and 1.8. Try to answer these questions once again when you listen. Okay. I'll give you 2 times to listen again. Để cho các bạn nghe 2 lần nghe lại. Okay, tại vì trước đó một cái lớp trước mình đã nghe 1 lần rồi. Bây giờ mình nghe lại thôi. Okay, it's about globalization and 23B. No, not this one. Betty and Wrong one. This one. I think something it's lagging, yeah. Sometimes my computer just slow down, you know. Don't worry about it. Sometimes it slow down. But not to that point when it slow down too much like that, right? Oh, Oh look, Ben. okay. Enhancement. Okay, let's listen at 0.8, okay? Nghe 0.8 mà đã trước ra. Okay. Và trả lời 3 cái này luôn nha. Xem là who expressed the following opinions? Ai biểu đạt những cái nhận định theo đây? Ben or Adele? And then, which is the word used in the audio file which is synonym of the word in bold? Trong cái audio file này người ta sử dụng những cái từ gì để nó đồng nghĩa với những cái từ mà in đậm này? And then answer the questions here, 1.8, you know. Và trả lời 8 câu này. 7 câu này chứ. Tại vì thầy đã diễn giải ở cái lần video trước rồi, hy vọng mọi người còn nhớ. I already explained to you 1.6, 1.7, and 1.8 in the previous video, so I hope that you still remember, okay? Now let's try. Bắt đầu. Oh look, Ben. They are building a new coffee shop over there to replace an old local restaurant. Yes. It means that we shall have bland and tasteless coffee to take away every morning instead of a range of local drinks like before. I can see things like this in other places as well. Large multinational food companies are taking over a lot of small eateries now, and I am really sad about it. At this rate, we will all end up eating the same boring foods. I don't think so, Ben. You see, when big companies sell food and drink to people, they have to adapt to suit the tastes of the locals, otherwise their businesses wouldn't survive, would they? So it means changing the recipes to suit different tastes. In the end, I think we will end up with a wider variety of food and drink to choose from. I can see it already happens in some workplaces. With the popularity of multinational corporations these days, worldwide many employees are required to relocate to work in foreign countries. This means that we can see many foreign colleagues working together with us these days. Oh yes, and they bring their own culture and customs with them. I can see in my workplace that my Vietnamese coworkers often bring home-cooked rice and chicken for lunch, while my Korean and Japanese colleagues usually share their kimbap or sushi with me.
Whenever I am a bit bored with my own food, I can ask my Indian friends to give me some of theirs in exchange for mine, so it's quite multicultural here. So I think maybe globalization means that we would end up with more choices. Well, but not always though. With the ever-growing multinationals, they have a monopoly over the textile industry, and I have witnessed the closure of many local brands due to their inability to compete. What I mean is, big corporations can produce clothes at a much cheaper price than local markets could ever do. They also produce just a few variants or a few options to choose from. So I think we will all look indistinguishable from each other in the near future. They also pay very low wages to people in the third world and developing countries to create these fast fashion options, endorsing slave labor, and creating massive global waste, just so everyone can buy their t-shirts for $3. I think it's quite debatable though. I think people can still keep their national identity by wearing their traditional dress during festivals or ceremonies. And surely countries would not let big companies take over that market. Besides, many people these days are tired of looking at popular icons of large multinational companies wherever they go, so they search for exotic things whenever they travel. That explains why small dinners in narrow alleys are preferred over fast food restaurants. But then again, for the sake of being quick and convenient, many still opt for those generic food places. We just have to choose to shop ethically and consume with our planet in mind. Oh look, Okay, I need to check. Okay, now let's listen to it at 100% and then try to answer question 1.8, okay? oh look, Ben. They are building a new coffee shop over there to replace an old local restaurant. Yes, it means that we shall have bland and tasteless coffee to take away every morning instead of a range of local drinks like before. I can see things like this in other places as well. Large multinational food companies are taking over a lot of small eateries now, and I am really sad about it. At this rate, we will all end up eating the same boring foods. I don't think so, Ben. You see, when big companies sell food and drink to people, they have to adapt to suit the tastes of the locals, otherwise their businesses wouldn't survive, would they? So it means changing the recipes to suit different tastes. In the end, I think we will end up with a wider variety of food and drink to choose from. I can see it already happens in some workplaces. With the popularity of multinational corporations these days, worldwide many employees are required to relocate to work in foreign countries. This means that we can see many foreign colleagues working together with us these days. Oh yes, and they bring their own culture and customs with them. I can see in my workplace that my Vietnamese coworkers often bring home-cooked rice and chicken for lunch, while my Korean and Japanese colleagues usually share their kimbap or sushi with me. Whenever I am a bit bored with my own food, I can ask my Indian friends to give me some of theirs in exchange for mine, so it's quite multicultural here. So I think maybe globalization means that we would end up with more choices. Well, but not always though. With the ever-growing multinationals, they have a monopoly over the textile industry, and I have witnessed the closure of many local brands due to their inability to compete. What I mean is, big corporations can produce clothes at a much cheaper price than local markets could ever do. They also produce just a few variants or a few options to choose from. So I think we will all look indistinguishable from each other in the near future. They also pay very low wages to people in the third world and developing countries to create these fast fashion options, endorsing slave labor, and creating massive global waste, just so everyone can buy their t-shirts for $3. I think it's quite debatable though. I think people can still keep their national identity by wearing their traditional dress during festivals or ceremonies.
and surely countries would not let big companies take over that market. Besides, many people these days are tired of looking at popular icons of large multinational companies wherever they go, so they search for exotic things whenever they travel. That explains why small dinners in narrow alleys are preferred over fast food restaurants. But then again, for the sake of being quick and convenient, many still opt for those generic food places. We just have to choose to shop ethically and consume with our planet in mind. Okay. All right, I will tell you the result now. Okay. So globalization could harm the number of choices people have. Who expressed this? Ai nói điều này các bạn? Basically, number 1.6, it's Ben and Adele. Both of them agree with this. Cả hai người đều đồng tình với cái chuyện này. Đó là toàn cầu hóa có thể gây hại đến cái số lượng mà sự lựa chọn mà con người ta có được. Tức là nó có thể gây ra nó càng ngày càng ít lựa chọn hơn như thế, hoặc là càng ngày càng nhiều hơn lựa chọn như thế. It can be more or less number of choices people can have. Both of them agree with this. Number 2, companies that operate, okay, but the number of choices people have is equal to diversity. Cái từ mà số lượng lựa chọn con người ta có, nó sẽ bằng cái chữ diversity. Diversity, diversity, diversity. It means sự đa dạng. Diversity, sự đa dạng. Thì of course là cái tính từ sẽ là diverse. Diverse, diverse. Kéo dài nha mọi người. Diverse. Nó diverse, nó đa dạng. Okay. Number 2, companies that operate and sell goods in many countries. Những công ty mà họ vận hành và bán đồ ở nhiều đất nước đang thay thế những cái cửa hàng, những cái nhà hàng nhỏ. Who said this? Replacing many small restaurants. Who said this? Ben. It's Ben only. Chỉ có Ben nói điều này thôi. Only Ben. And basically, multinationals are the companies. Multi means đa, national, thuộc về quốc gia. So multinationals here are the noun, plural, danh từ số nhiều. Nó có nghĩa là những công ty đa quốc gia. So what are multinationals? Multinationals are companies that operate and sell goods in many countries. Những công ty mà họ vận hành ở nhiều đất nước và họ bán đồ, bán sản phẩm ở nhiều đất nước khác nhau. And replacing many small restaurants. Replacing, thay thế. We use the word take over. To take over. Đọc từ to take over là giống như là chiếm lấy. Chiếm lấy. Take over nó còn có nghĩa là chiếm lấy hoặc là đoạt lấy. Chiếm lấy, đoạt lấy. To take over means also means to replace. Chiếm lấy, đoạt lấy cái vị trí của nhiều cái nhà hàng nhỏ, tức là họ thay thế những cái nhà hàng nhỏ trường hợp này. But the moment please. The take over. Nó còn có nghĩa là sự sang nhượng đó. Sự sang nhượng tức là bây giờ một người bán cái công ty đó cho một cái nhóm người khác, thì cái công ty đó được sang nhượng qua một nhóm người khác. So if someone sells the company to another company, that is the takeover, you know. Sự sang nhượng, the takeover, cái sự mà chiếm lấy, sự sang nhượng đấy. The takeover. Okay. Number 3, globalization can help people who live within a small area. Toàn cầu hóa có thể giúp những con người mà sống trong một khu vực nhỏ. Who said this? Adele. It's Adele. Adele. It's Adele. And the people who live in a small area is called locals. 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 Local. Locals là những người dân địa phương, những dân địa phương, những người dân địa phương. Tức là những cái người sống ở trong một cái khu vực nhỏ, tức là dân địa phương á. Alright. Globally, về mặt toàn cầu, many workers are required to work in different countries from where they are from. Về trên toàn thế giới, nhiều người làm công
được yêu cầu là phải làm việc ở nhiều đất nước, ở nhiều đất nước khác với lại những đất nước mà họ đến từ đâu đó, tức là phải đi làm ở nước ngoài. So who said this? It's Adele again. It's Adele said this. And number 4, globally, trên toàn cầu, thì nó bằng với chữ it's equal to worldwide. Worldwide. Rộng khắp toàn cầu á, rộng khắp toàn cầu á. Worldwide. Giống chó kêu á. Worldwide. Right. Okay. And the next word, to relocate. To relocate. To relocate. To relocate. What is to relocate? The verb to relocate means to work in different countries from where they are from. Phải đi đến chỗ khác để làm. Khác với cái chỗ mà họ sinh ra, đẻ ra, sinh sống. To relocate là Tái định cư hay? tái định cư. Nó giống như là nó có nhiều cái nghĩa khác nhau. Tái định cư hoặc là đi làm ở nước ngoài. To relocate tức là ý là mình không còn ở cái nơi cũ đó nữa, mình phải chuyển đi chỗ khác để làm việc chẳng hạn. It means that you no longer live there, but you have to move to another country to work. To relocate có nghĩa là tái định cư. Yes, it can also mean that. Number 5. People bring their own. People bring their own way of life and way of behaving or belief with them. Con người ta đem đến cái cách sống của riêng họ và cái cách hành xử hoặc là cái niềm tin với họ. Who said this? That's Ben. Ben said this. And it's culture and customs. So culture is basically văn hóa là gì? Văn hóa tức là cái cách họ sống, cách sống. The way of life, cái cách sống, tức là cái văn hóa. Cái cách hành xử hay cái niềm tin đó chính là cái tập quán. Customs. Những tập quán. Tức là những cái cách mà họ hành xử hoặc là cái niềm tin của họ, tập quán. The way of behaving or belief. Okay, number 6. People can enjoy food and products from many different cultures today. Con người ta có thể hưởng thụ thức ăn và những sản phẩm từ nhiều nền văn hóa khác nhau ngày nay. So Ben also said this. Ben cũng nói điều này luôn. And from many different cultures today, it's multicultural. Multicultural. Tính từ multicultural, đa văn hóa đây. Tức là đến từ nhiều cái nền văn hóa khác nhau. For many different cultures is multicultural. Number 7. Due to having complete control over certain market. Do là cái chuyện có sự kiểm soát hoàn toàn luôn lên trên một số cái thị trường. Big companies are causing small brands to disappear. Những công ty lớn đang gây cho những cái nhãn hàng nhỏ nó biến mất. And people will look the same as each other. Và con người sẽ nhìn y chang như nhau. Who said this? It's Adele. Adele said this. And having a monopoly. Say again? Weird sound. Say again? What's the problem with the sound? There's some weird sound. Maybe it's just it's the internet. Mọi người It's thấy ổn like không? the fan. Nó bị rè đúng không? Internet. Có nhiều tiếng quạt á, tiếng gió. Tiếng quạt, tiếng gió thổi ha. Cái đó là do tại vì cái quạt gió của cái máy của thầy á. I think it's just my fan, I think. The moment. Hết rồi hả? Okay. Not yet. Is it better? Okay, having a monopoly over something. Có sự độc quyền lên trên cái gì đó. So we have the word mono. Mono means số 1.
Mono là số 1. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta. You remember that one? You learned chemistry before. Các bạn học hóa, các bạn đã biết Giống cái điều đó rồi. Đếm số rồi. giống cá mặt trì. Mono, yes. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, octa, nona, deca. That's 10. But there's also another system. Một cái hệ thống là của Greek, tiếng Hy Lạp, một hệ thống là của Latin. Well, mono, whole. Whole là cái cột, hoặc là cực, cái cực. Có một cực thôi, tức là đơn cực. So monopoly, đơn cực, tức là độc quyền á. Nó không có một cái ai khác chỉ mặt ngoài mình nó. So monopoly means like only, they are the only one. Monopoly, họ là cái thứ duy nhất. Having a monopoly over, có sự độc quyền lên trên cái gì đó. It means having a complete control over certain markets. Có sự kiểm soát hoàn toàn luôn lên một số thị trường. Causing small brand to disappear, gây cho một số nhãn hàng nó biến mất, tức là closure. Closure, sự đóng cửa. So it's to close a shop. Đóng cửa một cửa hàng. Closure, sự đóng cửa. And the next word is to distinguish. To distinguish something. To distinguish between something and something else. Phân biệt giữa cái gì đó và cái gì đó khác. To distinguish between something, distinguish between something and something else. Thì we have the word distinguishable, có thể phân biệt được. Thì indistinguishable means không thể phân biệt được. Không thể phân biệt được tức là sao? Indistinguishable means like look the same as each other. Nhìn y chang nhau thì đâu phân biệt được đâu. If you look the same as each other, people cannot distinguish. You know. Number 8. People will not lose their sense of belonging to their own country. Con người ta sẽ không có mất đi cái cảm giác thuộc về đất nước của họ. Cái cảm giác thuộc về đất nước của họ. Number 8 is, who said this? Dan. It's Ben. Very good. It's Ben. And that is national. Nhớ nha. Danh từ. Now, nation. Adjective, national. Nation, national. Nature, natural. Okay, remember that. So, national identity. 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 National identity. Cái sự mà nhận diện quốc gia tức là bản sắc văn hoặc bản sắc quốc gia, bản sắc dân tộc. Bản sắc dân tộc là gì? How you define your country? Bạn định nghĩa đất nước bạn như thế nào? Là có cái gì? Ví dụ, like for example, Vietnamese. We define Vietnamese as people who eat rice and fish sauce. Những người ăn cơm và nước mắm. That is Vietnamese. As a Vietnamese, we wear áo dài, for example. We speak Vietnamese language. Chúng ta nói tiếng Việt. Đó là bản sắc văn hóa người Việt. Nó còn nhiều cái khác mà nó không được hay cho lắm. There are other things that is not good. For example, we talk loudly. Người Việt có một cái bản sắc đó chính là nói chuyện rất là ồn ở nơi công cộng. What else? We like to talk bad behind people's back. Chúng ta thích nói xấu sau lưng người khác. Đó là một cái văn hóa xấu của người Việt. That is a bad thing in the Vietnamese culture. But slowly it becomes a national identity. Lâu dần nó trở thành một cái bản sắc văn hóa. Yes, exactly. A lot of Vietnamese, when they go abroad, they often steal things. And that is a very bad thing. Rất xấu luôn á. But if we are not careful, that can become a national identity. Nếu mà chúng ta không cẩn thận, nó sẽ thành một cái gọi là đánh dấu người Việt là phải như thế. National identity, bản sắc dân tộc đấy. So be careful.
Con người ta sẽ không mất cái cảm giác thuộc về đất nước họ. The sense of belonging to their own country, that is national identity. Con người ta sẽ không mất đi cái bản sắc văn hóa của họ. Chỉ vì họ thử những cái đồ mới, đồ của nước ngoài. Okay, number 9. Travelers prefer to see unusual and interesting. Những âm 1. Interesting. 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 Unusual. Những âm 2. Second syllable. Unusual, but interesting. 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 Interesting things rather than just the symbols or logos used by large companies. Những người đi lại, những người du lịch họ thích thấy những cái thứ mà lạ thường. Unusual là lạ thường nha. And interesting. Họ thích những cái thứ mà lạ thường và thú vị, thay vì chỉ nhờ những cái symbol, biểu tượng hay cái logo sử dụng bởi những công ty lớn. Who said this? It's Ben. And unusual means exotic. Exotic. Lạ thường. Thì nó bằng cái chữ unusual. It's equal to unusual. Icons, những cái biểu tượng. Icon, biểu tượng. Thì tức là những cái symbol. Okay. For 1.8, Ben is afraid that food and drink will become generic and tasteless in the near future. Ben sợ rằng thức ăn và đồ uống nó sẽ trở thành là generic, những cái đồ mà chẳng có gì đặc biệt cả, ai cũng có làm được. Và vô vị, không có vị gì hết trong tương lai gần. Thì đây là đúng. This is true. That's what he said, you know. Number 2, big companies can use their power to persuade. Persuade means convince, thuyết phục. Persuade hoặc là convince là hai từ bằng nghĩa nhau. Big companies can use their power to persuade people to change their taste, to use their products more. Những công ty lớn có thể sử dụng cái sức mạnh của họ để mà thuyết phục con người ta thay đổi cái gu của họ, để mà sử dụng những sản phẩm của họ nhiều hơn. It's true, false, no information. Last. No information. This is no information. True. And number 3, it's also true as well. Fast food in a country might be different from others. Những cái đồ ăn nhanh ở một đất nước có thể nó khác biệt khỏi những cái đất nước khác. Tức là sao? Tại vì nhiều khi cái nguyên liệu á, nó phải phụ thuộc vào cái nước bản địa, cho nên và người ta phải làm sao cho nó phù hợp với cái vị giác của cái người dân bản địa thì người ta mới bán được. You know, fast food that depends on the ingredients. Những thành phần from their host country, từ những đất nước mà bản địa, những đất nước mà chứa họ. So, and they have to adapt to the taste, thích nghi với cái gu của dân bản địa đó. Adapt to the taste of the locals. So number 3 is true. Number 4, it's common to see. It's common, rất là thường để thấy được. It's common to see big companies from different countries merge together these days. Rất là thông thường để thấy được những công ty lớn từ nhiều đất nước nó hợp lại cùng nhau, nó gộp lại cùng nhau ngày nay, tức là nó làm việc chung với nhau ngày nay. It's true, false, no information. Number 4 is no information, because why? Because here, multinationals only mean they operate and sell their products in many nations. There is no information whether companies merge together. Cái chữ đa quốc gia, những công ty đa quốc gia nó chỉ có nghĩa là gì? Những công ty đó sản xuất và bán sản phẩm ở nhiều quốc gia khác nhau. Nhưng mà chẳng có thông tin gì về chuyện những công ty của nhiều quốc gia nó bắt đầu nó hợp lại cùng nhau. Nó giống như là nó hòa lẫn cùng nhau đâu. Cho nên
This is no information because of this. Number 5 is false. Ben implied that his Vietnamese co-workers don't share food with him, and it is because of culture. Ben có hàm ý imply rằng, ý của Ben là rằng những người đồng nghiệp người Việt Nam của anh ta không có chia sẻ đồ ăn với ảnh, và nó là bởi vì văn hóa. Thì câu này là false, right? Why is false? Tại vì các bạn coi kỹ các bạn sẽ thấy là làm sao ông có không có ý là như vậy. Well, he doesn't imply so because why? He talks about sharing kimbap with his Korean friends, sushi with his Japanese friends, right? He didn't mention sharing with the Vietnamese people, but that doesn't mean that the Vietnamese people do not share food with him. Ông nói về chuyện chia sẻ kimbap với người Hàn Quốc, sushi với người Nhật, nhưng mà ông không có nói gì về chuyện chia sẻ đồ ăn với người Việt cả. Nhưng mà điều đó cũng không có nghĩa là người Việt không chia sẻ đồ ăn với ổng nha. So he doesn't mention it doesn't mean they don't do it, okay? Không có nói tới, không có nghĩa là họ không làm điều đó. So no information. Number 6. Small local companies cannot produce high quality clothes such as multinationals. Những công ty nhỏ lẻ ở địa phương không thể sản xuất ra những cái quần áo chất lượng cao như là những công ty đa quốc gia. This one. Last. Nó có nói về vụ mà mấy công ty đa quốc gia bán những cái áo có $3 thôi á. Well, there was information about $3 shirt, something like that. But there was no information about this. Nó không có nói gì về chất lượng cao hay thấp cả. There was no information about quality. Is it high or not, right? Không có nói về chuyện chất lượng cao hay không. Okay, there is still a place for small local restaurants in this changing world. Vẫn sẽ có một cái nơi nào đó cho những cái nhà hàng địa phương nhỏ ở trong cái thế giới đang thay đổi này. Thanks to the need of people for variety. Nhờ vào cái nhu cầu con người là phải có sự đa dạng. This is It's true. True. Very good. True. Nó vẫn tại vì sao? Cái lúc phút cuối là Ben nói về cái vụ mà những khách du lịch họ vẫn rất là thích những cái chỗ mà nó lạ thường, đúng không mọi người? Và họ không thích nhìn thấy nhiều cái icons, nhiều cái biểu tượng của những công ty lớn này nọ giống nhau khắp nơi đâu. Because Ben mentioned the fact that travelers, they like exotic things, right? They like a small restaurant in alleys, những nhà hàng nhỏ ở những cái con ngõ hẻm. Alley. Okay. So this is true. Okay, let's go to the audio file now. Okay, Thiện Hải đọc trước đi. Oh, look, Ben. They are building a new coffee shop. Đọc đi. Đọc to lên. Look. Look, Bean. They are building new Ben. They are building a new coffee shop over there. Yeah. They are building a new coffee shop over there to replace an old local restaurant. To replace an old, tại vì old, an old local restaurant, an old local restaurant. To replace an old local restaurant. An old local restaurant. An old local restaurant. An old local restaurant. All right. Yes, it means that we shall have bland and tasteless coffee to take away every morning instead of a range of local drinks like before. Khi mà đọc á, mình sẽ dừng lại những cái danh từ. So when we read, we often stop at the noun, right? Yes, it means that we shall have bland and tasteless coffee to take away every morning instead of a range of local drinks like before. Ví dụ vậy. I can see things like this in other places as well. Large multinational food companies are taking over a lot of small eateries now. And I'm really sad about it. Đó, nó dừng như vậy đó. Okay, try it. Okay. Yes, it means that. Yes, it means that we shall have bland and we shall have bland and tasteless coffee. We shall have bland and
taxes. Shall. Shall. We shall have planned and tasteless coffee to take Tasteless. Tasteless coffee. Taylor's coffee Đó, to take thiếu ST rồi. Taylor's Tasteless. coffee Cái to ST take bạn đọc away nhanh không được đâu. ST đọc nhanh không được đâu. You cannot speak fast as it sounds. Tasteless coffee. Tasteless coffee to take away every morning intake of a range. Instead of a range of local drinks like before. Intake of a range of local Instead of a range of local drinks like before. Intake of a range of local drinks Mấy em like cuối của em đâu? Ending sound. Instead of a range of local drinks like before. in taste of a range of local drink like before. I can see things like this in other places as well. I can see things like this in other places as well. In other places as well. Số nhiều mà. Plural. As well. A large multinational. Large multi là thế nào? Em nói rồi. U and L, multi. Large multinational food company. Large multinational food companies. Large multinational food companies. Multinational food companies. Multinational food companies are taking over a lot of small. Talking hay taking? Taking no. over. Take. Tách gì đó. Taking over a lot of small eateries now. Taking over a lot of small eateries now, and I'm really sad about it. Really, and I'm really sad about it. I am really sad about it. About it. Nói âm. I'm really sad about it. About it. At this rate, we will all end up eating the same boring foods. At this rate, we will âm cuối. At this rate, we will all end up eating the same boring foods. Okay. Oh, look, nhìn nè Ben. They are building a new coffee shop over there. Người ta đang xây dựng một cái quán cà phê mới gần đó. To replace an old local restaurant. Để mà thay thế một cái nhà hàng địa phương rất là xa xưa, cổ sĩ. Yes, it means that we shall have bland and tasteless coffee. Yes, điều đó có nghĩa là chúng ta sẽ có những cái cà phê vô vị, tasteless. Bland là nhạt nhẽo. Tasteless, vô vị. Để mà đem đi mỗi một buổi sáng. Instead of a range of, thay vì là instead of, thay vì gì đó, a range of local drinks, một phạm vi những đồ uống địa phương, tức là rất là nhiều đồ uống địa phương á. It means a lot of local drinks. Như là trước đây, I can see things like this. Tôi có thể thấy được những thứ như thế này ở những nơi khác nữa. Large multinational food companies, những công ty thực phẩm đa quốc gia lớn, are taking over, đang chiếm lấy rất là nhiều những cái nơi mà ăn uống nhỏ lẻ. So the word eatery, nó là cái chỗ ăn, tiệm ăn. Thì cái chữ tiệm ăn bây giờ người ta ít khi xài hơn là cái chữ nhà hàng hay là quán ăn. Chỗ ăn, tiệm ăn.
đang chiếm chỗ rất là nhiều những cái tiệm ăn nhỏ bây giờ. And I'm really sad about it. Và tôi rất là buồn về chuyện này. At this rate, ở cái tốc độ như thế này, rate, nhịp độ, tốc độ. Cái chữ rate còn có nghĩa là mức chi phí trả lương hàng giờ cho một người. Ví dụ như rate của mình, ví dụ 500k một giờ chẳng hạn, đó là rate cho mình chẳng hạn, something like that. Okay, at this rate, we will all end up eating the same boring food. Ở cái mức độ như thế này, chúng ta đều sẽ tất cả là kết thúc, chúng ta đều sẽ rơi vào chuyện là ăn cùng cái thức ăn rất là boring, rất là nhàm chán. Alright, tải nghiêm please. I don't think so, Ben. You see, when big companies sell food and drinks to people, they have to adapt to suit the taste of the locals. Tiếp đi em. I don't think so. I don't think so, Ben. You say when big companies sell When food big drink companies to sell food and people, drinks to people, they have to adapt to suit the tastes the of the taste, locals, the taste, the the taste taste of the of the locals. local. Otherwise, their business wouldn't survive, would they? So it means changing the recipes Recipe, to recipe changing the recipe. Nhưng không đầu nha. Recipe, to suit different recipe. taste. In the end, I think we will end up with a wider variety of food and drink to choose from. We will I can end up with see a it wider variety, of food and drink to choose from. I can see it already happens in some Đọc lại nha. workplace. In the end, I think we will end up with a wider variety of food and drink to choose from. I can see it already happens in some workplace. Workplaces, With the- in some places, ở một số nơi làm việc. With the popularity of Popularity of multinational corporation these days. Worldwide, many Worldwide. employees. Worldwide. Không hai chữ D là nha. It's double D. Worldwide. Many employees are required to relocate to work in foreign countries. This means that we can see many foreign colleagues working together with us these days. Okay, very good. I don't think so, Ben. Tôi không nghĩ vậy đâu, Ben. You see, anh thấy không? When big companies sell food and drink to people, thì những công ty lớn bán thức ăn và thức uống cho con người ta, they have to adapt. They have to adapt to suit the taste of the locals. Họ phải thích nghi để mà nó phù hợp với cái khẩu vị của những người dân địa phương. Thích nghi để phù hợp với khẩu vị của dân địa phương. Otherwise, nếu mà không thì their business wouldn't survive, would they? Nếu không thì cái doanh nghiệp của họ sẽ không có sống nổi đâu, đúng không nào? So it means changing the recipes. Recipe, nhớ không đầu nha. Recipe, công thức nấu ăn. Cho nên có nghĩa là phải thay đổi công thức nấu ăn. To suit different tastes. Để mà phù hợp với nhiều cái khẩu vị khác nhau. Cái taste này có nghĩa là khẩu vị chứ không phải là cái gu. Mà có thể có nghĩa là cái gu nữa. Cái gu ăn uống của mọi người. To suit different tastes. Phù hợp với những khẩu vị khác nhau. Khẩu vị là gì? Khẩu là cái miệng. Khẩu vị là cái cách mà ăn uống. Mỗi người có người thích mặn, người thích nhạt, có người thích nhiều cay, có người thích something like that. Some people they like it salty, they like it bland, some people like it spicy, something like that. That's taste. In the end, cuối cùng thì I think we will end up with a wider variety of food and drink to choose from.
Tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ kết thúc với, chúng ta sẽ có với một cái a wider variety of food and drink to choose from. Chúng ta sẽ có là một sự đa dạng lớn hơn về những thức ăn, thức uống để lựa chọn. I can see it already happened in some workplace. Tôi có thấy nó đã diễn ra rồi nha, ở một số nơi làm việc. With the popularity, với cái sự popular, cái sự mà thấy được nhiều, cái sự mà hay xuất hiện rất nhiều, cái sự xuất hiện rất nhiều của những cái multinational corporation these days, những tập đoàn đa quốc gia, corporations. Với sự xuất hiện rất nhiều những tập đoàn quốc gia ngày nay, đa quốc gia ngày nay, worldwide, trên toàn thế giới, many employees are required to relocate to work in foreign countries. Nhiều nhân viên được yêu cầu là phải relocate, phải giống như là tái định cư, đúng rồi, tái định cư, đi chỗ khác làm ở những đất nước ngoài. This means that we can see many foreign colleagues. Cái từ này cái sai ngoài này, cái thầy có phải viết ngoài thôi. Colleagues, chúng ta thấy nhiều cái người đồng nghiệp nước ngoài làm việc cùng với chúng ta ngày nay. Alright, Miss Ma, please. Oh yes. Oh yes. And they bring their own cultures and They customs bring with them. their own. They bring their own culture and customs with them. They bring their own culture and customs Their with own. them. Their own. Nó hơi điệu xíu nha. Their own. Nó hơi điệu xíu. Their own culture and custom. Their own culture and custom with them. I can see in many workplaces that my Vietnamese co-workers often bring home-cooked rice and chicken for lunch, while my Korean and Japanese colleagues usually while my share. Korean and Japanese colleagues. My Korean and Japanese colleagues. Korean and Japanese colleagues usually share their kimbap or sushi. Usually share their kimbap or sushi with me. Share their kimbap or sushi with me. Whenever I am a bit bored with my own food, I can ask my Indian friends to give me some of theirs in exchange for mine. For So mine. it's quite Mine. For mine. So it's quite multicultural. So it's quite multicultural here. Multicultural here. Multicultural here. Check this word out. How do you pronounce this one? Dấu mũ nè. Multicultural. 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 Chào rậu. Âm xoa nè. Xoa sound. Chào rậu. Multicultural. Chào rậu. Multicultural. Alright. Oh yes. Đúng rồi đấy. And they bring their own. Their own culture and customs with them. Họ đem cái văn hóa và cái tập tục tập quán của họ cùng với họ. Tôi có thể thấy được ở nơi làm việc của tôi rằng những đồng nghiệp người Việt của tôi thường đem những cái home cooked rice. Home cooked. Kéo dài nè. Cooked. KT nè. Cooked. Home cooked rice. Cơm tự nấu ở nhà. And chicken for lunch, và gà, ăn cơm tự nấu ở nhà và gà, các món gà cho bữa trưa. Trong khi mà đồng nghiệp người Nhật Bản và người Hàn Quốc của tôi thường là share the kimbap or sushi with me, thường chia sẻ cái kimbap hoặc là món sushi chung với tôi.
Whenever I am a bit bored with my own food, bất cứ khi nào mà tôi hơi bị chán với cái đồ ăn của riêng tôi, I can ask my Indian friends to give me some of theirs. Tôi có thể hỏi một số bạn người Ấn Độ để mà cho tôi một số những cái của họ, tức là đồ ăn của họ. Some of theirs is some of their foods in exchange for mine. Xong rồi trao đổi với tôi. In exchange for mine. To give people something in exchange for cái gì đó. Cho con người ta cái gì đó để đổi lấy cái gì khác. To give people something in exchange for, để đổi lấy cái gì đó. So it's quite multicultural here. Nó khá là đa văn hóa ở đây. Okay, Miss One, please. So I think maybe globalization means that we would end up with more choices. So I think maybe globalization means Globalization means that globalization means that we would end up with we would end up with more choices. We would then end up with more choices. Mhm. Well, but not But not always though. But not always though. With the With ever-growing the- multinational. With the ever-growing multinational growing multinationals, they have monopoly over their textile. Their textile. Y ngắn L nè. I-L thì là IO. Textile. Textile industry. A monopoly over their textile industry. Over the textile industry. Textile industry. The textile industry, and I have witnessed the closure of many Closure. Under Z. The The closure of many local brands. The closure of many local brands Due to their inability to compete. Due to their inability to compete. What I mean is big Cái chữ Y này, cái chữ bự này á, mình đã nói dài ra. Big corporations can produce clothes. Big corporation can produce clothes At a much and cheaper price than local markets would ever do. At a much cheaper price than local markets cheap price much cheaper than price than local markets could ever do. Cheaper price than local markets could ever do. Could ever do. They also produce just a few variants. They also produce just a few variants or a few options to choose from. So I think we will all look indistinguishable. Tại vì cái từ gốc là distinguish. So indistinguishable from each other. Indistinguishable from each other in the near future. Mm-hmm. They also pay very low wages to people in a third world. Very low wages to people in the third world and developing countries to create
Create. To face create. Những âm hai. to To create. create Options. to create these fast fashion options. Fast. ST. Fast. Fashion. Fast Fashion. fast Fast. Fashion. fast fashion options. Endorsing Endor- slave labor. Endorsing slave labor. endorsing slave labor and And creating creating massive global waste. massive global waste just so everyone can buy their T-shirt for $3. t-shirts for $3. Okay, very good. Now, tôi nghĩ rằng vậy thì tôi nghĩ rằng maybe chắc là cái chuyện toàn cầu hóa có nghĩa rằng chúng ta sẽ kết thúc với chuyện là chúng ta sẽ kết thúc với lại có nhiều sự lựa chọn hơn, and with more choices. Well, nhưng mà không phải luôn luôn đâu, not always đâu, it's not always đâu, không phải luôn luôn như vậy đâu, not always đâu. Dù gì thì không phải luôn luôn là như thế. With the ever-growing multinationals, với những công ty đa quốc gia mà nó cứ tăng trưởng liên tục bự hơn, ngày càng bự hơn. Ever-growing multinationals, những công ty đa quốc gia ngày càng lớn mạnh. Nó mạnh lắm nha, nhiều khi nó càng lớn mạnh. Họ có một cái monopoly, họ có một cái sự độc quyền lên trên the textile industry. Textile industry, lúc nào cũng là industry, nó không có industry nha, những âm một mới đúng nha. Industry, ngành công nghiệp dệt may, họ có một cái sự độc quyền lên trên ngành công nghiệp dệt may. And I have witnessed the closure. To witness something, chứng kiến cái gì đó. Tôi đã chứng kiến cái sự đóng cửa của nhiều cái nhãn hàng địa phương do là their inability to compete. Cái sự ability là khả năng đúng không? Inability là sự không thể làm gì đó, không có khả năng. Inability to compete, sự không có khả năng cạnh tranh nổi, không có khả năng cạnh tranh nổi, đóng cửa. What I mean is, ý của tôi là những cái công ty, những cái tập đoàn lớn á, can produce clothes at a much cheaper price, có thể sản sinh ra những cái đồ mặc ở một cái giá thành rẻ hơn rất là nhiều so với những cái thị trường địa phương có thể làm được. They also produce just a few variants. Okay. Cái từ vary, cái động từ to vary ấy, có nghĩa là biến thêm, biến đổi. Thì nó sinh ra rất là nhiều cái từ có liên quan to vary. So there are many words that have something to do with vary. Variety là sự đa dạng nè, variety. And we also have the word variant, là phiên bản, những cái phiên bản khác nhau. Variant. Variation là sự okay, we have the word variation, sự biến thiên trong cái gì đó. Ví dụ như có sự biến thiên trong cái màu sắc của những hạt đậu ấy. There's a variation in the color of the beans, for example. But variant, phiên bản. Like for example, if you buy like iPhone, for example, you have the variant 250 gigabyte, 128 gigabyte, or gold. Nó sẽ có những cái phiên bản gì khi mình mua iPhone? Phiên bản 256 gigabyte nè, phiên bản 128 nè, phiên bản vàng nè. Đó là những cái phiên bản khác nhau. These are different variants. Họ chỉ có xu hướng sản xuất chỉ có một vài cái phiên bản thôi. Or a few options to choose from, là một vài cái lựa chọn để lựa.
A few options to choose from. Một vài lựa chọn để lựa. So I think we will all look indistinguishable from each other. Nên tôi nghĩ chúng ta sẽ đều nhìn không thể nào nhận ra được khác nhau luôn á. Nhìn không thể nào mà phân định nổi trong cái tương lai gần. Nhìn không gì khác nhau á. They also pay very low wages. Trả những cái tiền lương hàng giờ rất là thấp luôn. Ở những cái người ở đất nước ở như gọi là thế giới thứ ba á. Cái chữ third world có nghĩa là gì? Thế giới thứ nhất, thứ hai, thứ ba, đó là một cái khái niệm rất là xưa cũ, từ 200 năm trước đến giờ vẫn còn sử dụng. Thế giới thứ nhất đó là nói về những đất nước rất giàu có, mà thuộc về châu Âu, thuộc về châu Mỹ, những cái đất nước phương Tây, cái thế giới của người da trắng. Nhưng mà cái chuyện đó nó đã là cái thời mà 200 năm trước rồi. Thế giới thứ hai, second world, và thế giới thứ ba, em cũng không nhớ second world là gì, nhưng mà third world là những đất nước nghèo, thường những nước châu Phi nè, châu Á nè. Okay, third worlds are just a word that is really old. It means that Asians, Africans, or poor countries, you know, họ cũng trả những cái lương hàng giờ rất là thấp cho những người ở đất nước thứ ba, and developing countries và những đất nước đang phát triển. Third world countries, những đất nước thứ ba. Chứ không phải cái chữ third world này liên quan gì đến LGBT hay là gay less gì đâu nha. The third world country here doesn't mean anything to do with LGBT community, okay? It doesn't have anything to do with that. Nó chẳng có gì liên quan đến chuyện đó cả. Okay, to create these fashion options, để tạo ra những cái gọi là tùy chọn mà thời trang mặc nhanh á. Fast fashion option. Endorsing slave labor. To endorse something. Tân bốc lên cái gì đó. Slave là nô lệ. Slave labor là lao động mà được trả lương rẻ mạt luôn á. Nó gọi là lao động mà như nô lệ á, tại vì được trả lương có rất là rẻ mạt. And creating massive global waste, và tạo ra những cái gọi là rác thải toàn cầu rất là lớn. Massive global waste. Just so everyone can buy the t-shirt for $3. Chỉ để cho cái chuyện mỗi người có thể mua những cái áo t-shirt của họ với giá $3, có 75.000 một cái t-shirt. Just like 75,000 Vietnam đồng for a t-shirt. Okay, Miss Diệu, please. I think it's quite debatable though. I think it's quite debatable though. Think people can still keep their national identity. I think people can still keep their national identity. I think people can still keep their national identity by wearing their traditional dress during festivals or ceremonies. And surely countries would not let big companies take over that market. Besides, many people these days are tired of looking at popular icons of large multinational companies. Multinational companies. Multinational companies, wherever they go, so they search for exotic things. Exotic things whenever they travel. Exotic things whenever they travel. That explains why small dinners in narrow alleys Wait, let me check this word. Is it dinner or diner? So, okay, những cái quán mà ăn tối. Dinner. Okay, dinner here là bữa ăn tối, nhưng mà it also means the word I'm trying to say here is diner, I think. I think it is not double N. Careful. I mean this one. Diner.
Một cái nhà hàng mà chuyên môn phục vụ bữa tối nó là diner. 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 Okay, diner is a small restaurant who basically serve at the side of the road. Những cái nhà hàng mà hay nằm ở Mỹ á, hay nằm ở bên vệ bên đường á, chuyên mà không mắc tiền gì cả. Những nhà hàng không có trịnh trọng, chuyên môn phục vụ bữa ăn nó gọi là diner. So I think this one is like, what did I say? Small. I think small diners. Có một What cái small nào nha. diners? Small diners. Yeah, Diners small in diners narrow are alleys. preferred. Alleys are referred preferred over fast food restaurants. But then again, for the sake of being sake. For the sake of being quick and convenient. being quick and convenient, many still opt for those generic food places. Generic. Anh đầu tiên làm xoa này. Generic food places. Generic food places. We just have to choose to shop ethically and consume with our planet in mind. Very good, Miss you. Tôi nghĩ là nó khá là debatable. So we have the word debate. To debate, I think. Okay, to debate something không có giá từ nha. There's no preposition. Tranh luận chuyện gì đó thì là debatable. Mang tính tranh cãi, tranh luận. Chuyện này còn khá là tranh luận đấy, mang tính tranh cãi tranh luận đấy. Tôi nghĩ rằng con người ta vẫn có thể giữ cái national identity, vẫn có thể giữ cái bản sắc văn hóa, bản sắc dân tộc của họ bằng chuyện mặc những cái đồ truyền thống trong những cái buổi lễ hội hoặc là nghi lễ. To wear traditional dress. Mặc đồ truyền thống. During festival and ceremony. Festival, cái lễ hội và ceremony. Nó là cái ceremony là nghi lễ. And surely companies would not let big companies take over that market. Và chắc chắn là những công ty nó sẽ không để cho những công ty, những cái đất nước này sẽ không để cho những cái công ty lớn này chiếm hữu cái thị trường đó. Besides, ngoài ra, nhiều người ngày nay họ rất là mệt mỏi cái chuyện nhìn vào những cái biểu tượng rất là thông dụng của những cái công ty đa quốc gia lớn bất kỳ nơi nào họ đi. So they search for exotic things whenever they travel. Họ tìm những cái thứ mà nó lạ thường bất cứ khi nào họ đi lại. Điều này giải thích tại sao những cái diners, những cái chốn mà quán ăn nhỏ ở những cái narrow alley, những cái hẻm nhỏ, những cái quán ăn nhỏ, những cái hẻm nhỏ được thích hơn so với là những cái nhà hàng thức ăn nhanh. But then again, một lần nữa thì sao? For the sake of being quick and convenient. Do là chuyện nhanh và tiện lợi. Chúng ta hay nghe cái câu for God's sake, vì Chúa hãy làm điều gì đi. For God's sake, do it. Thì cái chữ sake này là vì cái gì đó. Sake here is because of someone. For the sake of something, because of something. Bởi vì cái chuyện là nhanh và tiện lợi. For the sake of being quick and convenient. Many still opt for. So to opt for something, it means lựa chọn cái gì đó. So the noun form is option. Cái lựa chọn, cái danh từ là option thì động từ là to opt for something. Nhiều người vẫn lựa chọn những cái generic food places, những cái nơi bán đồ ăn mà quá thường đó, nơi nào cũng chẳng nơi nào cũng có đó.
chúng ta sẽ phải chọn để mà đi mua sắm một cách mà có đạo đức. To shop ethically. Mua sắm có đạo đức tức là sao? Tức là mua sắm có suy nghĩ. Nó là gây ra hậu quả gì? It means you shop, you have to think. Does it cause any consequences? Ví dụ như các bạn mua đất nước nào đó, tức là các bạn ủng hộ sự phát triển đất nước đó. Ví dụ các bạn mua đồ Trung Quốc là các bạn ủng hộ sự phát triển của Trung Quốc chẳng hạn. Còn mua đồ Việt Nam, phát triển của Việt Nam chẳng hạn. Mua đồ Nhật phát triển thì là ủng hộ phát triển của Nhật chẳng hạn. Và nó có thể gây ra những cái hậu quả về sau không biết được. If we buy unethically, there are a lot of consequences. Thế giới này nó phạm một cái sai lầm rất là nghiêm trọng, đó chính là mua những đồ rẻ của Trung Quốc. Bây giờ nó bành trướng ra chưa? This world made a big mistake. They shop Chinese goods a lot because they are good, because they are cheap. That is to shop unethically. Đó là mua sắm Đồ không đạo nội đức. địa của nó tốt này. Yes, their domestic Chinese goods are good, but they are export products. Ugh, terrible. And consume with our planet in mind. Và phải tiêu thụ với cái trong đầu mình phải nghĩ với cái hành tinh chúng ta. To consume with our planet in mind. All right. Any question? Okay, let's go to 1.9 now. Globalization has led to many changes and trends in the world, which are often described using graphs. Cái chuyện toàn cầu hóa thường dẫn rất nhiều cái sự thay đổi và xu hướng trên thế giới mà thường được miêu tả sử dụng những cái biểu đồ. Ok, thì nãy em đọc đi. Warning. Percent or percent. Percent or percent is the word. Percent. Percent. Second syllable. Percent is the word form of the Percent is the word. Kéo dài. Word is the word form of the symbol percent. Percent is the word form Word. of the Kéo dài thôi. Kéo dài. Word. Word. Ok, bây giờ phải làm rõ lại cho mọi người. Cái chữ từ vựng là word. Kéo dài. Word. Còn cái chữ thế giới á, là wow. Giống chó kêu đó. Wow. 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 Còn từ vựng là word. Kéo dài. Chiến tranh. Word. Chiến tranh. Word. Chiến tranh là word. Từ vựng word. Thế giới. Wow. Ok, nói lại đi. Percent or percent is the word. Percent or percent is the word. It's the word form of the symbol. It's the word form of the symbol percent. Symbol of the symbol percent. Symbol percent. We can write 35%. We can write 35%. 35% or Okay. 30%. Percentage. AGE cuối đọc là IDZ. Inch. Percentage. Percentage is the noun form. IDZ. Inch. Percentage. Percentage is the noun. Okay, check this word out. Percentage. Okay, check this word out. Let's check this word out. Nào, Percentage. cái IDZ này nó là cái này nè. Percentage. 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 Okay, percentage is the noun form. Percentage is the noun form. The percentage of leftists in parliament is increased rapidly. Not the percent of leftists In parliament.
In parliament. In parliament is increasing rapidly. In parliament increasing rapidly. Ok, bây giờ cảnh báo nè, cái chữ percent, phần trăm, hay là cái chữ percent viết cách ra như này, nó là cái dạng viết ra của cái ký hiệu phần trăm. Chúng ta có thể viết là 35% giống vậy, hoặc là 35% viết ra chữ 35 per, xong rồi gặp cái cent. Còn cái chữ percentage là gì? Là tỷ lệ phần trăm nha. Percentage, tỷ lệ phần trăm. Thì đương nhiên nó khác với chữ phần trăm rồi. Tỷ lệ phần trăm thì thường tỷ lệ phần trăm của một cái hạng mục nào đó. We often say percentage of something, like percentage of leftists. Tỷ lệ phần trăm của những người theo cánh tả. Left là bên trái, tả. Còn cánh hữu là bên phải. Cánh tả tức là những người mà theo chủ nghĩa mà cứ đòi hỏi phải tự do cá nhân, đòi hỏi phải có quyền lợi cá nhân, đòi hỏi không làm nhiều và đòi hưởng không. Leftists are people who don't work much but they want to have social benefits, muốn có lợi ích xã hội, tiện ích xã hội. They want to have money but they don't want to work. Những người muốn có nhiều tiền nhưng không muốn làm. Gọi là cách tả. The percentage of leftists, những phần trăm cũng như cách tả ở trong parliament. Parliament là quốc hội. Phần trăm những người cánh tả trong quốc hội đang gia tăng một cách nhanh chóng. Thì dùng chữ percentage ở đây, tại vì nó liên quan một cái hạng mục nào đó, chính là leftist ở đây. Còn percent đi kèm với số, đúng không mọi người? Percent often go with like numbers. Okay, study the graph and correct the mistakes in the text. Các bạn nghiên cứu cái biểu đồ này đi và sửa những lỗi sai trong cái đoạn text. Chúng ta có cái này là cái gì? The amount of people working freelance in a country. Số lượng người mà làm việc tự do trong một đất nước. So you can see this is a year, đây là năm nè. Đó. 2020 có chuyện gì xảy ra? What happened in 2020? COVID-19. Yes, it's COVID-19. So everyone has to stay home, mọi người phải ở nhà hết, cho nên nó mới xảy ra cái chuyện là cái bùm lên nè, lên một con số rất là cao luôn nè. And then what happened in 2021? Bùng nát bét luôn. It's like COVID-19 become much worse in a lot of regions. But then what happened after that? Có gì diễn ra sau đó mọi người? Vaccination, right? Được tiêm vaccine, yes. Okay, this is percentage of a workforce. Đây là phần trăm của lực lượng lao động này. Rồi, chúng ta sẽ có một cái này. Đó, đây là cái mà người ta miêu tả cái biểu đồ này. Thì các bạn xem chỗ nào sai mình sửa. Okay, so look at this one and then try to fix the wrong ones, okay? Okay, you have 2 minutes, cho các bạn 2 phút. All right, let's do this one now. Đến lượt ai đọc đó? Whose turn to read is that? Hiện tại. Okay, Niêm đọc đi em. The graph lays out the amount of people working like freelancers. The graph lays out the amount of people working like freelancers in a country on a time period between 2018 until 2018 hoặc là 2008, 2018 until 2022 hoặc là 2022. Em quen đọc hai số. Thầy sửa hai số cũng được. Until 2022. 2018 until 2022. Yeah, only 15% of the workforce choose to follow this mode of employment on 2018 and 2019. However, within a few months, the figure skyrocketed by more than skyrocket, bay như tên lửa lên bầu trời á. Skyrocketed by more than 80%. By more than 80%. Sorry, cái này các bạn phải đọc những cái chỗ nào mà nó đúng nha. Phải đọc nó đúng nha. So basically you have to read the right one. Okay, just read this one please.
Đọc lại đi em. The graph Okay. shows the amount of amount of people working as freelancers in a country in the time Cái chỗ period. này các bạn sửa là giùm thầy đi. Đó là the number of people, tại vì number đi với lại cái danh từ đếm được. You have to say the number of people because here number goes with plural nouns. Đi với danh từ theo đếm được mà số nhiều. Okay, the graph shows the number of people working as freelancers in a country. Graph shows the amount that the number of people working as freelancers in a country in a time period between 2018. 4 3. Ok, đọc từ đây đi. Tắt cái này đi. Okay, just the number of people working as freelancers in a country. The number of people working as a freelancer in a country in a time period between 2018 to 2022, only 15% of the workforce chose to follow. Chosen. Chose to follow this mode of employment. Chose to follow this mode of employment in 2018 and 2019. However, within a few months, the figure skyrocketed to because it increased to exactly that number. That number 80%, more than 80%. No space between the number and the percent symbol. And rose even higher during and rose even higher during 2021 when it reached a peak. Thì kéo dài nè. Thì kéo dài hết luôn á. When it reached a peak. When it reached a peak. When it reached a peak of 95%. There was a dramatic fall in the number of freelancers before 2022, before it becomes stable. Okay. Became stable. Okay, just a moment, please. Okay. Bây giờ này, cái graph, cái biểu đồ này nó show ra được cái số lượng người làm việc như là người làm việc tự do ở một đất nước ở trong cái khoảng thời gian giữa 2018 đến 2022. Chỉ có 15% của lực lao động chọn theo sau cái loại hình thuê mướn lao động này. Tức là sao? Cái này là thay thế cho cái chữ working as freelancers. This one replace working with freelancers. But it has the same meaning. Nó cùng nghĩa thôi nhưng mà nó viết cách khác thôi. Theo sau cái loại hình lao động này vào năm 2018 và 2019. Thì đúng rồi, 2018 19 chỉ có khoảng chừng này thôi. Và 15%, khoảng 15%. Tuy nhiên, chỉ trong một vài tháng, the figure skyrocketed. Skyrocket. Tăng đột biến. Nó tăng đột biến lên như là rocket, như là tên lửa bay lên trời đó, sky. Just like a rocket on the sky, you know. Tăng đột biến. It increased very, very suddenly. Tăng một cách đột biến. Đến cái hơn 80%. Bởi vì sao? Tại sao lại dùng giới từ to? Tại vì nó tăng đến đúng cái con số 80% luôn mà dùng giới từ to nha. If it increased to exactly number 80%. Đó. Tăng đến đúng con số là dùng giới từ to nha. Còn tăng một cái khoản thì dùng giới từ by. If it increased by an amount, you use by, okay? Increase to exactly that number, you use to, okay? Hơn 80% thì nó không có cái khoảng trống giữa cái con số và cái symbol là phần trăm này. And rose even higher during 2021, và nó gia tăng còn cao hơn nữa trong suốt 2021 khi mà nó đạt được một cái đỉnh. Reach a peak of đạt đỉnh
của con số nào đó. Nó đạt một cái đỉnh là của con số 95% vào năm 2021 là cái chỗ này nè. This one. There was a dramatic fall. A dramatic fall. Một sự rơi xuống kịch tính. Drama mà, kịch tính. Một sự rơi xuống kịch tính vào cái số lượng in the number, trong cái số lượng của freelancers trước 2022, trước khi mà nó trở nên ổn định. Ok, dramatic fall, you can see. Tại sao là một sự giảm kịch tính? Tại vì giảm từ 95% xuống còn có 29, 30 gì đó. Giảm 3 lần là giảm kịch tính còn gì nữa. If it dropped by more than 3.5% something, that is a dramatic fall. Ví dụ là giờ lương mình giảm từ 30 triệu sẽ còn 9,5 triệu, xem kịch tính không? Từ drama khắp cái công ty luôn á. You know what I mean, right? If the salary did drop like from 30 million Vietnam dong back to like 9.5 million Vietnam dong, there would be a drama, big drama. So that's why this is called a dramatic fall, you know, một sự giảm kịch tính là như vậy đó. Nó giảm mà đến hơn 3 lần chẳng hạn, đó là kịch tính. Và trong một giai đoạn rất là ngắn như vậy, within a short time, you know, and it decreased like a lot. Okay, it became stable to become stable. Trở nên ổn định. Thì tại sao là ổn định? Why stable? You can see here. It doesn't increase much, right? Cho nên nó không có gia tăng thêm nhiều nữa. It doesn't increase much more. And it stay the same. Yeah. Alright, any question? Có hỏi gì không mọi người? No. No. Is it clear? Okay, now 1.10, you have to answer this question in your notebook, okay? Mấy cái câu 1.10 các bạn nên về nhà trả lời trong cái cuốn tập của các bạn. Number one, do you think nowadays there are too many choices? Anh chị có nghĩ rằng ngày nay có quá nhiều sự lựa chọn không? So, think about choices with sự lựa chọn của cái gì? Quần áo nè, jobs nè, công việc nè, người yêu nè, lovers, yeah. What else? Giải trí nè, entertainment, and then so on. Đó là những cái thầy gợi ý, that's my hint. Mình có quá nhiều lựa chọn không? Và có quá nhiều lựa chọn để mà mình lựa thì nó gây ra là rối biết lựa gì không? Would you have to be confused? Bị rối, không biết lựa gì. To be confused. It is hard to choose the right one. Khó mà lựa ra cái đúng. Các bạn phải ghi vô, viết câu ra thử xem. Try to write full sentences. Try to explore choices with clothes, jobs, entertainment, lovers, cars, study, you know, with teacher to choose. Đó, nhiều lựa chọn là lựa trung tâm nào, lựa thầy cô nào, lựa cái xe nào để mua, lựa đồ nào để mua, lựa quần áo nào, lựa công việc nào. Các bạn ráng viết thành câu nha. Try to write full sentences, okay? Yes. Number two, do you think that everything is becoming too similar to each other because of globalization? Anh chị có nghĩ rằng mọi thứ đang ngày càng trở nên giống nhau bởi vì sự toàn cầu hóa hay không? This is a bit more difficult. Hơi khó một chút xíu. Look around you. Nhìn xung quanh các bạn đi. Well, do people dress in the same way? In the office? On the street? Con người ta có ăn mặc y chang nhau không? Trong văn phòng thì sao? Trên đường phố thì sao? Is everything becoming too similar? Mọi thứ có đang trở nên ngày càng giống nhau quá không? Vậy thì có cái gì mà nó độc đáo không? Is there anything unique anymore? Có gì độc đáo không?
Think about the choice of job. Cái sự lựa chọn công việc, mọi người có lựa giống nhau không? Do people choose the same in the same way? Do people buy the same thing? Mọi người có mua những thứ y chang nhau không? Because of globalization, yeah, people can buy anything, but sometimes they choose the same thing, you know. Đôi khi họ mua cùng một thứ, do là toàn cầu hóa nó trở nên là dễ dàng có được thứ đó hơn. Tại vì bây giờ mình muốn mua đồ Hàn, đồ Nhật, đồ Mỹ, đồ Trung Quốc, đồ Đức, đồ gì đó đều có thể có được. Bởi vì toàn cầu hóa, because of globalization, you can buy anything from Germany, from France, from Japanese, from Japan, from Korea, from America, so on. So is everyone becoming too similar to each other? Mọi người có đang trở nên càng giống nhau không? Thì mỗi người một ý nha, không phải lúc nào cũng cùng một cái hướng đi đâu. Everyone has different opinion. Remember to do that differently. So các bạn, these days, local workers have to compete in the job market with foreign ones. Does this create any challenges? Ngày nay, những người lao động địa phương phải cạnh tranh trong cái thị trường lao động với những cái người ở nước ngoài, những cái người mà làm công nước ngoài. Điều này có tạo ra bất kỳ những sự thách thức nào hay không? Does it create any challenges? Think about job requirements are becoming more and more, are becoming higher and higher. Cái đòi hỏi công việc đang ngày càng trở nên cao hơn. Think about sooner or later they will ask for English certificate for all the jobs. Không sớm thì muộn người ta sẽ hỏi là mọi công việc đều cần phải có chứng chỉ Anh văn chẳng hạn. Sooner or later, không sớm thì muộn thôi. And then they will ask for khả năng có thể làm việc dưới áp lực, khả năng có thể làm việc nhóm, khả năng có thể có chứng chỉ này chứng chỉ kia. They will ask for certificates. And ability to teamwork, khả năng làm việc nhóm, ability to do things, you know. Tức là đòi hỏi cái khả năng của cái ứng viên ngày càng khắt khe hơn. So it means the requirements is becoming more and more harsh. Okay, what are the challenges? Còn những cái challenges nào khác mọi người? Những người nước ngoài á, nhiều khi á, họ có thể có cái gọi là cái work ethics tốt hơn. Work ethics, đạo đức nghề nghiệp. What is work ethics? It means you come to work on time. Đi đến nơi làm việc đúng giờ, on time. You have to finish your deadlines on time. Hoàn thành deadline, hoàn thành hạn chót đúng giờ. You have to be reliable. Be reliable. Phải đáng tin cậy. And what else? You have to be professional as well. Be professional. Phải chuyên nghiệp. Chuyên nghiệp tức là sao? Đồ đạc, sử dụng thiết bị, các thứ phải chuyên nghiệp. All the equipment you use must be professional. The way you do your job must be professional. Cách mình làm việc cũng phải professional. So it creates a lot of challenges. Đương nhiên nó sẽ tạo rất là nhiều cái challenges rồi các bạn. Ai mà không có theo nổi sẽ bị sa thải. Whoever cannot compete, they will be fired or they will be jobless. They will be fired, bị sa thải, hoặc là jobless, không có công việc, or unemployed. Any question? Các bạn cứ nghĩ ra thêm những challenge khác đi. Mấy cái bài viết này á, là kích thích cái trí tưởng tượng của các bạn và kích thích khả năng viết của các bạn đó. These writing exercises helps you to train your writing skills, okay? You don't have to come to me to fix those things, okay? Các bạn không cần phải kiếm thầy để mà thầy sửa bài giùm em cái này đâu. Well, I will correct your writing when it comes to
when you finish the advanced book, okay? Sau khi các bạn hoàn thành cái cuốn vocab advanced á, thì lúc qua giai đoạn bài viết các thầy mới sửa. Giai đoạn này là các bạn hấp thu kiến thức và tự luyện các thứ. In this part, you try to learn vocabulary, and then grammar, how to use vocabulary. You absorb the knowledge, hấp thụ kiến thức. Any question? No. Are you sure? Yes. All right. So the end of unit 23. So it seems like we will do unit 24 the next time, okay? Buổi học hôm sau là ngày thứ 6. Mình sẽ làm bài môi trường nha. 24. We will do it later. Bye class. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.